Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn những điểm chính thay đổi ở bản cập nhật mới sắp tới. Ok. Rồi, khi chúng ta cập nhật phiên bản mới, chúng ta sẽ có được các thông tin cơ bản giới thiệu về những thứ thay đổi ở trong phiên bản mới này. Và chúng ta sẽ cùng xem đó là những thay đổi nào nhé. Trước tiên, liên quan đến các thẻ chiến thuật, thì hiện tại chúng ta sẽ có cơ hội để gia cường thêm các hiệu ứng có lợi cho thẻ chiến thuật này ở cấp độ 3 sao và 5 sao. Sau đó là một số các điều chỉnh về thay đổi vé di trú và khả năng di trú giữa các máy chủ khác nhau. Thì tôi đã có những video clip phân tích về cơ chế di trú mới mà nhà phát hành đã thông báo ở trong các video clip trước đó rồi. Và cụ thể hơn như thế nào thì có lẽ là các bạn hãy xem lại video clip trước đây của tôi về cái cơ chế di trú mới này nhé. Cái thứ ba đó là thay đổi về chế độ tấn công bất ngờ. Đây là một trong số những điều chỉnh tiếp theo sau khi đã chỉnh sửa chế độ tấn công bất ngờ này. Hiện tại chúng ta sẽ có cơ hội để sở hữu nhiều lượt nhảy bằng lệnh tấn công bất ngờ hơn, nâng lên con số 3. Và thời gian để hồi phục các lượt nhảy này giảm xuống còn 8 giờ thôi, thay vì là 12 giờ như trước đây. Điều này đồng nghĩa với việc trong các trận chiến ở cấp độ 4 chúng ta sẽ có cơ hội nhảy nhiều hơn ở trên bản đồ, từ đó có thể hỗ trợ được đồng minh và tổ chức được các cuộc tấn công bất ngờ nhiều hơn. Cái thay đổi thứ tư là điều chỉnh về khả năng đóng góp của các chỉ huy ở trong các bản đồ cấp độ 4. Đây cũng chính là một trong số những yêu cầu của rất nhiều game thủ Warpath khi mong muốn nhà phát hành có thể đưa cái chế độ điểm đóng góp vào trong bảng xếp hạng, để từ đó có thể trao thưởng nhiều hơn cho những người chơi có sự hy sinh nhiều hơn trong các cấp độ 4. Thì hiện tại là 4 cái chiến trường là Moscow, San Francisco, Cairo và Rome sắp tới cũng sẽ được thêm các cái bảng xếp hạng liên quan đến khả năng đóng góp của từng chỉ huy và của từng liên minh, giống như bản đồ New York và bản đồ biển mà chúng ta đã từng trải qua rồi. Cái thay đổi thứ năm là chúng ta sẽ được thêm hai cái vị sĩ quan mới, là một là sĩ quan lục quân dành cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, và sĩ quan hải quân dành cho đơn vị tàu chiến thiết giáp. Chúng ta sẽ cùng xem kỹ hơn về kỹ năng của hai anh chàng này ở phần cuối của video clip nhé. Đấy là những thông tin tóm tắt cơ bản về bản cập nhật mới. Ngoài những thông tin như vậy, chúng ta sẽ có những thông tin đáng chú ý như sau. Trước tiên là nhà phát hành đã thêm một cái tính năng, đó là mật khẩu cấp độ 2. Cái việc thêm mật khẩu cấp độ 2 này để hạn chế những thao tác nhạy cảm liên quan đến tài khoản của chính chúng ta. Những thao tác nhạy cảm đó là những thao tác liên quan đến việc phân rã các cấu kiện, phân rã đơn vị và phân rã các bản thiết kế. Việc thiết lập mật khẩu cấp 2 sẽ giúp cho tài khoản của các bạn an toàn hơn. Rồi, cái tính năng thứ hai mà mình đánh giá rất cao đó chính là tính năng lưu trữ đội hình. Chúng ta có thể lưu trữ tối đa 5 dạng đội hình khác nhau ở trong cái thẻ nhớ này. Việc chuyển đổi giữa các đội hình thì các bạn sẽ cần 20 vàng để chuyển giữa các đội hình khác nhau. Và chúng ta có thể thiết lập các sĩ quan, đơn vị học tập kỹ năng cho từng loại đội hình, và chúng ta có thể chuyển nhanh giữa các đơn vị đội hình này. Ví dụ các bạn đang có một đội hình dạng chiến đấu ở ngoài chiến trường, chúng ta muốn tập trung nhiều hơn vào các đơn vị xe tăng, thì chúng ta hoàn toàn có thể lưu nó vào kế hoạch số 1. Sau đó ở kế hoạch số 2 các bạn có thể thiết lập nó là các đội hình về pháo binh để phòng thủ. Và kế hoạch số 3 là các bạn có thể thiết lập các đơn vị pháo binh để tấn công căn cứ của kẻ thù. Toàn bộ các thiết lập này bao gồm là học tập kỹ năng, sắp xếp sĩ quan và level của các đơn vị. Chúng ta cũng có thể thiết lập nhanh giữa lục quân, không quân và hải quân. Cái việc thiết lập đội hình này cho phép chúng ta linh hoạt hơn ở trên chiến trường. Còn cách thiết lập như thế nào, làm sao cho tối ưu thì có lẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip mà mình sẽ hướng dẫn cụ thể chi tiết hơn về tính năng này nhé. Rồi, phần cuối sẽ là
đánh giá nhanh về hai vị sĩ quan, và mình cũng sẽ hẹn gặp lại các bạn ở các video clip riêng lẻ liên quan đến hai sĩ quan này. Nhưng trước tiên chúng ta sẽ cùng xem kỹ năng của hai sĩ quan này có điều gì đặc biệt để các bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm các tượng vàng. Trước tiên là anh chàng dành cho đơn vị xe tăng của đảng trật tự. Anh ta là một sĩ quan thế hệ thứ tư và có 3 cái thuộc tính là xe tăng, đánh nhau ở trên chiến trường và có khả năng phòng thủ. Về bộ kỹ năng của anh chàng này mình đã bật mí cho các bạn là hội viên của kênh của mình, nhưng hiện tại thì chúng ta cũng có thể xem chi tiết kỹ hơn về anh chàng này. Để sở hữu được anh chàng này, chúng ta chỉ cần triệu hồi được 80 lần ở trong cái nhà triệu hồi đơn vị là có khả năng mở khóa được anh chàng Mikhail Baturin này. Hãy xem kỹ năng của anh ta có gì nhé. Trước tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này sẽ cung cấp cho đơn vị xe tăng của chúng ta với một lớp khiên lên đến 2000. Và nếu như anh ta được triển khai cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng thì tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan thêm 30% trong 4 giây. Một con số kháng rất lớn. Kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng phòng thủ dành cho các đơn vị trực thăng và xe tăng. Kỹ năng này đơn thuần là tăng 40% độ bền. Kỹ năng thứ ba cũng là một kỹ năng dạng phòng thủ cho các đơn vị xe tăng và trực thăng. Kỹ năng này tăng kháng sát thương lên đến 32% khi mà chịu sát thương từ các đơn vị đồn trú của kẻ thù. Một trong số những bổ sung rất tuyệt vời dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hoặc những đơn vị xe tăng làm bao cát để thu hút hỏa lực từ căn cứ của đối phương. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng tấn công. Kỹ năng này có thể được học tập cho tất cả các đơn vị bao gồm bộ binh, pháo binh và xe tăng trực thăng. Kỹ năng này chỉ tăng cường sát thương cho đơn vị của chúng ta 20%. Kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này là một kỹ năng dạng bị động, đó là giảm sát thương xuyên giáp của đơn vị xe tăng hoặc trực thăng nhận được đi 40% trong 10 giây đầu tham gia giao tranh. Thì tỷ lệ xuyên giáp nó sẽ phụ thuộc vào độ dày giáp của đối phương và khả năng xuyên giáp của đơn vị xe tăng của mình. Còn sát thương xuyên giáp thì nó sẽ phụ thuộc vào nghiên cứu công nghệ và tướng tá của chúng ta. Nhưng kỹ năng thức tỉnh này nó sẽ giúp cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của chúng ta có thể có được thời gian sống lâu hơn ở trong các pha giao tranh, đặc biệt là khi tấn công vào các căn cứ. Rồi, sĩ quan thứ hai là anh chàng sĩ quan hải quân. Để sở hữu được anh chàng này, chúng ta chỉ cần nâng cấp bất kỳ một đơn vị tàu chiến nào đó lên đến level 80 là được. Anh chàng này có 3 cái thuộc tính là linh hoạt, tấn công ở trên chiến trường và có khả năng phòng thủ. Bộ kỹ năng của anh chàng này chúng ta sẽ cùng xem nó có điều gì đặc biệt. Trước tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này tăng cường một lớp giáp lên đến 2250 điểm trong 4 giây. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng phòng thủ, là tăng cường độ bền 40%. Kỹ năng thứ ba cũng là một kỹ năng phòng thủ khác là tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan đến từ các đơn vị của kẻ thù 30% nữa. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng tấn công. Kỹ năng này tăng cường sát thương tấn công lên đến 20%. Và chúng ta có một kỹ năng thức tỉnh là một kỹ năng dạng bị động, là khi mà đơn vị tàu chiến của anh ta bị mất đi cái lớp giáp thì anh ta sẽ nhận được thêm 20% kháng trong vòng 2 giây. Một trong số những sĩ quan tăng cường phòng thủ khá là tốt. Và anh chàng này sẽ thật sự tuyệt vời khi kết hợp với thuyền trưởng bất bại để triển khai cho các đơn vị tàu chiến thiết giáp. Thì trên đây là một vài các cái thay đổi mới nhất liên quan đến bản cập nhật sắp tới. Còn những thay đổi chi tiết nhỏ hơn thì có lẽ là sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip gần nhất liên quan đến sự thay đổi này. Còn nếu như các bạn phát hiện ra được những sự thay đổi nào khác thì có thể để lại ở phần bình luận thì chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Nếu như các bạn thấy hay thì xin một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn nếu như tuyệt vời nữa thì các bạn có thể đăng ký làm hội viên để chúng ta cập nhật thêm những thông tin sớm nhất về trò chơi game Warpath. Goodbye.